Okay. How many people have done cataract surgery on a child or infant? Okay. No. So, who thinks it's more difficult to do surgery on a child or an adult? Thì mọi người đang nghĩ là cái việc mổ lột tinh thể trên trẻ em hay là người lớn thì dễ hơn. Child. Actually, I think that physical on an adult is more difficult than cataract surgery on a child. Thầy nghĩ là cái việc mà mổ lột tinh thể người lớn thì nó dễ hơn là trẻ em, nó khó hơn là trẻ em. What's difficult in children is managing the child after cataract surgery. Cái việc quan trọng á đối với trẻ em là mình phải điều trị quản lý cái đứa trẻ nó sau khi mình phẫu thuật. And the only thing that's difficult about cataract surgery in a child is management of the capsule, the anterior and the posterior capsule. Và một trong những cái việc mà khó khi mà mổ lột tinh thể cho em đó là mình phải quản lý cái bao trước và cái bao sau của tinh thể khi mà mình mổ. So for this lecture, to encourage your participation, I have chocolate from California. So if you answer a question correct, you get some chocolate. Thì thầy có một số có món quà nhỏ cho ai mà trả lời đúng như câu hỏi của thầy. But you can't eat it here because Hunter will be mad at me. So you have to wait to get off the line. Mà không thể ăn ở đây thì mình có thể đi về nhà ăn. We always start with a quiz. First, the objectives of this lecture are to how to evaluate children with cataracts, Thì một trong những cái mục tiêu của cái bài giảng này là mình sẽ học cách đánh giá là trẻ em với độ tinh thể. to know the best time and the technique, best time and technique for removing cataracts in children. Và mình sẽ còn học cái cách mà mình tăng thời gian và những cái kỹ thuật để mình lấy cái tinh thể ra. And to learn how to correct aphakia and to manage the long-term complications of cataract in children. Còn phải học cách điểm khúc xạ ở trẻ em không tinh thể, với lại là mình phải quản lý những biến chứng sau mổ. Okay, so now question number one. When is it best to remove a cataract from a child who is found to have cataracts right at birth? Thì thầy hỏi là cái thời điểm tốt luôn để phẫu thuật lột tinh thể ở trẻ em có được phẫu sinh là bao nhiêu tuần? Who says 1 week? Hay nghĩ là 1 tuần ạ? Who says 6 weeks? Who says 12 weeks? Hay nghĩ 1 tuần ạ? Who says 20 weeks? Hay nghĩ là 20 tuần ạ? Okay, we're getting answer at the end of the lecture. Thì mình sẽ có câu trả lời vào cuối cái bài giảng. What is the risk that the child is going to get glaucoma when they have their cataract removed as an infant? Thì cái tỷ lệ mà trẻ em sẽ bị glaucoma sau khi phẫu thuật lột tinh thể đối với những trẻ mà dưới 1 tuổi là bao nhiêu phần trăm? 5%? 5%, 10%? 10%, 20%? 20%, Over 30%? hơn 30%. Okay. I'm going to get a lot of chocolate, I think. Okay. If you put an implant into a child, what does this increase the risk of? Increase the risk of strabismus? Nếu mà mình đặt một cái IOL vào mắt của trẻ em thì nó sẽ tăng nguy cơ bị gì? Thì đầu tiên là lé. Does it increase the risk of a secondary surgical procedure? Mình có tăng cái nguy cơ mà phải phẫu thuật một lần nữa không? Does it increase the risk of glaucoma? Hay là mình có tăng nguy cơ đứa nhỏ bị glaucoma không? Does it increase the risk of amblyopia? Hay là có tăng nguy cơ bị nhược thị không? Okay. So how is surgery different in a child than in an adult? Thì cái phẫu thuật lột tinh thể ở trẻ em nó khác người lớn như thế nào? Somebody raise their hand. Tell us how it's different. Có ai cho thầy ý kiến không ạ?
also a vitrectomy after you take out the lens. So that's one difference. You get chocolate. Thì thầy đã có một món quà gửi cho quý vị đã trả lời khá là đúng. How's it different? What else? Có ý kiến không? The anterior capsule is more elastic in child. Okay, the anterior capsule. Most times used as a to experience, not the phaco, not to use ultrasound or phaco. You don't have to use phaco, is that right? Yes, yes. Good. Good. How else? Keep going. Thì chị nói là chị Tiên nói là mình không cần phải dùng năng lượng phơi con, mình chỉ cần dùng cái chế độ hút thôi, mình hút cái chân. Anything else? So we always have to put the suture in the incision. Okay. Mình là anh nói là mình phải luôn khâu cái vết thương lại. Why do we have to put the suture? Tại sao mình phải khâu vết thương lại? I think the AC is not well formed. Okay. Good. Okay. What else? Any more? Còn cái câu ý kiến nào nữa không ạ? Sometimes we have to do PCCC. PCCC. Posterior capsule. Sẽ vào 6 rồi. Yeah. Okay. Good. Capsule rexus. Anybody else? Hiện tại nói là đôi lúc mình phải xé vào sau. Okay. These are all the things that are different. Đây là tất cả những thứ mà nó sẽ khác với người lớn. And an adult cataract, you can wait 1 year. You can wait 2 years. We Đối know với đột biến thể người lớn mình nên chờ 1-2 năm cũng được. in a child we have to do it right away. Nhưng mà đối với trẻ em thì mình phải làm khá là nhanh. In a child, you need anesthesia. Em thì mình phải gây mê. In your adults, we always do clear cornea. Với người lớn thì mình luôn tạo cái vết thương ở giác mạc thôi. I think in a child or a baby, I would never do clear cornea because of the risk of leak or infection. Thì đối với trẻ em thì thầy sẽ không bao giờ mà tạo cái vết thương ở trên giác mạc trong á, tại vì nó sẽ có nguy cơ là liếc ra và nó có nhiễm trùng cao hơn. We talked about the problems with the anterior capsule, very elastic. Thì cái bao trước á, nó cũng rất là dai và có xé hơn. You never need phaco power in a child. Thì mình không bao giờ cần phải dùng năng lượng phaco đối với trẻ em á. You have to consider what power of lens to put in the eye. Thì mình luôn phải cân nhắc cái công suất kính là bao nhiêu khi mà đặt kính vào mắt. We talked about the posterior capsule. Sometimes you need to do the CCC or anterior or posterior capsulotomy. Thì đôi khi là mình phải xé cái ngôi sao. How is the postoperative care different? Thì cái việc mà điều trị hậu phẫu thì nó khác nhau như thế nào so với người lớn à? Yeah. They have higher IOP after the surgery and auto. Okay. So they have a higher IOP. So they say they have higher IOP. Nhãn áp có thể cao hơn đối với người lớn. Okay. That's what. Yeah. He doesn't like me. Okay. I'll tell you. You tell him. Okay. What are all the things that can go wrong with any cataract surgery? Thì có những cái gì mà biến chứng có thể xảy ra đối với phẫu thuật đục thiên thể nói chung. We'd be here all day, so I can show you. These are all the things. Đây là tất cả những gì mà có thể xảy ra trong một cái cuộc phẫu thuật đục thiên thể nói chung. Again, go ahead and read this. Patient can die. Bệnh nhân có thể tử vong. Explosive hemorrhage. Has anybody seen explosive hemorrhage? Có ai đã từng thấy là xuất huyết hắc mạc mà xuất huyết dẫn tống chưa? You can drop the lens or the IOL. Thì
thì cái tuyến thể hoặc là cái IOL có thể rớt ở sau, You can put in the wrong IOL. hoặc là mình đặt cái kính IOL không phù hợp. You can cause endothelial damage by Sema's tear or the probe hitting the cornea. Mình có thể làm tổn thương tế bào nội mô nữa khi mà nó cạy vào tế bào nội mô. You get endophthalmitis. Có thể viêm mũi rồi nhãn, You get leaky wound and hypotony. có thể xì vết thương, You get uveitis. có thể viêm hằng mồ đào, You get posterior synesthesia, you get pupillary block. có thể gây dính móng sâu á, thì có thể gây ra đôi con viêm tử, Implant can shift. có thể bán lệch IOL, You get retinal detachment. có thể bong võng mạc, You get secondary cataract. có thể là đục T3 thứ phát, hoặc là You get strabismus. đục bao sâu á, You get glaucoma. hoặc là có lé, hoặc là có glaucom. So that's for adults. Đó And là những gì có thể xảy ra đối với một cái phẫu thuật đục tuyến thể người lớn. these are the things that we worry about the most in children. Đối với trẻ em á, thì những cái kinh động màu đỏ là những cái mình sẽ lo lắng nhất thôi. Why can a child die? Thì một trẻ em có thể tử vong như thế nào khi mình phẫu thuật đục tuyến thể? What group of children with cataracts have a higher risk of anesthetic complication? Thì trẻ em thường sẽ có cái nguy cơ cao đối với gây mê hơn. Anybody? Có ai có ý kiến gì không ạ? Okay, genetic syndrome, like trisomy 21, Down syndrome. Thì đối với một số tình trạng di truyền, ví dụ như là tâm bội như là lệch bội như là Down, They have congenital heart disease. thì bệnh nhân có thể bị tim bẩm sinh đó. Somebody with Marfan syndrome, Hoặc là đối với một số trẻ có hội chứng mạch phanh, they can have valve problems and aortic dissection. thì người ta có thể bị phình bóc tách động mạch chủ á. And there are genetic conditions that put you at risk for heart failure during surgery. Và có một số tình trạng di truyền nó có thể làm tăng nguy cơ mà gây suy tim khi mà đang phẫu thuật. Everything else in red is more common in children than it is in adults. Tất cả những thứ còn lại mà được in đậm màu đỏ là nó sẽ phổ biến ở trẻ em hơn là người lớn. Okay. So, how do we find a cataract in a baby? Thì làm cách nào để mình nghĩ là có đục tuyến thể ở trẻ em nè? All of you, before you were ophthalmologists, you were general doctors first, right? Thì trước khi mình là bác sĩ nhãn khoa thì mình đều là bác sĩ đa khoa hết. In Vietnam, do the pediatricians look for a red reflex when a baby's born? Thì mình có thấy bác sĩ Nhi nhìn cái đồng tử của trẻ em khi mà nó mới đẻ không? Do they think the pediatricians really look for that? Thì mình có nghĩ là bác sĩ Nhi thật sự là có kiểm tra cái đồng tử khi mà trẻ em được sinh ra không? No. So their job, they have friends. How many people are married to a pediatrician? Có Or have a boyfriend or girlfriend and a pediatrician? có bao nhiêu người ở đây là bác sĩ Nhi hoặc là có người quen là bác sĩ Nhi à? What? Okay. So his job is to tell his wife to tell every other pediatrician they have to look for a red reflex when the baby's born and then every exam for the first year. Thì mình cần phải nói với lại những người bác sĩ Nhi mình quen là phải kiểm tra ánh đồng tử khi mà đứa trẻ mình đẻ ra. Why doesn't the pediatrician look for the red reflex? Why don't they do it? Thầy hỏi tại sao bác sĩ Nhi lại không làm việc đó? Do the pediatricians always have a direct ophthalmoscope? Thì bác sĩ Nhi có cái kính soi tiếp không? Not too much, right? So they probably, when they have a chance to talk to a pediatrician, emphasize the importance of looking for the red reflex. Thì khi mình có cơ hội nói chuyện với bác sĩ Nhi thì mình nên khuyên người ta là nên check cái đồng tử lúc mới sinh ra. Why is it important to determine the cataract early? Tại sao mà mình phát hiện sớm thì nó rất là quan trọng. Amblyopia. Amblyopia. Good. So when do you want to check? What's the latest to prevent amblyopia from occurring? How late? When do you want to detect it by? 1 month, 2 months, 3 months, 4 months? Thì mình nên muốn là phát hiện cái nhược thị là
When is the best age to detect it? 1 month, 2 months, 3 Cái tuổi mà months? tốt nhất để phát hiện ra nhược thị là mấy tuổi? 1 tháng, 2 tháng hay là 3 tháng? Excuse me, what did they say? She said 3 months. 3 months. 2 months is better. 2 tháng thì tốt hơn. Because if the baby is not detected by 2 months, they get strabismus. Thì nếu mà không được phát hiện trước 2 tháng thì đứa bé sẽ bị lé. If they have cataracts in both eyes, they get nystagmus. Nếu mà bị đục cả hai mắt thì nó sẽ bị rung nhịp nhãn cầu á. So oftentimes that's when it looks like in Vietnam, that's when they come to the doctor, when the parent notices that the child can't see. Thì thường là ở Việt Nam á là ba mẹ sẽ đưa đứa trẻ đến khám khi mà ta phát hiện ra có một số cái dấu hiệu là đứa trẻ nó nhìn kém đi, thì đó là cái lý do thường mà đứa trẻ được đi khám. So this is what the pediatricians need to look for. You see no red reflex on one side. Thì đây là những gì mà bác sĩ Nhi cần phải khám, thì đứa bé này không có một cái ánh đồng tử hồng. What else for the trainees? I want them to tell me 5 things that can cause no red reflex. For leukocoria, what's 5 different things? On infant. Ask them, what else? Thì mình có ai có thể kể được năm thứ mà có thể gây ra không có ánh đồng tử hồng ở trẻ em không ạ? Retinoblastoma. Good, rhinoblastoma. He gets one more chocolate. What else? Toxoplasmosis. Toxoplasmosis, good. What else? Cold disease. Cold disease. Coats disease, what else? Renal infection. Red attachment, good. One more. Cái nữa. Congenital rubella. Good, okay. She gets excellent. She worked hard. Oh, now we're gonna get handsome. Okay. So you see this baby has a cataract, it gets strabismus. Thì thấy đứa bé này có thể nó bị lé do cái đục tuyến thể thôi. When you see a child with cataract, what do you want to ask the parent? What's important in the medical history? Khi mà mình thấy một đứa trẻ bị đục tuyến thể thì cái điều gì mà mình muốn hỏi ba mẹ của nó về tiền sử? She said she would ask about family history. Family history, good. Okay. What else? Trauma history. Trauma. Okay. What else? Còn gì nữa không? More. What else? Family history. Ở tờ Rubella infection from the mother. Very good. So torch infection, right? Thì mình biết What does torch mean? What is the torch? you want me to ask them? Yes. Thầy I hỏi know là you know the answer. thầy hỏi touch là bao gồm cái gì, có ai trả lời được không ạ? Also, good. Rubella. CMV. CMV, good. Good. Herpes. Okay. She only has water chocolate. No more chocolate for her. Đủ rồi chị. Okay. What else are you gonna ask? Mình sẽ hỏi gì nữa là Has changed over time. Yes. So, how much? Chocolate. Okay. So you want to ask the mother because she doesn't know what torch means, but you want to ask her if she had a fever or rash. thì có thể là mẹ không có biết là touch là mình nghĩa là gì, nhưng mà mình có thể hỏi về tình trạng sốt hoặc là nổi ban hoặc là tình trạng miễn dịch của mẹ. In Vietnam, does everybody get rubella? Ở Việt Nam thì có phải tất cả mọi người đều chích vaccine rubella không ạ?
What percentage? Là bao nhiêu phần trăm mà? If you don't live in Bangkok or Ho Chi Minh City or Hanoi, if you don't live there, what are the chances that you have all your injections, your vaccine? Thì nếu mà không không sống như thành phố lớn như là Sài Gòn hay Hà Nội á, thì cái tỷ lệ mà mình được tiêm vaccine rubella là bao nhiêu rồi? 15? 50%. 50? 50%. Oh, that's so good. Okay. Yeah. Thầy nói là chị nói là 50% thì thầy nói là nó hơi thấp. So in the world, 100,000 children get cataracts from congenital rubella syndrome every year. Thì khoảng 110.000 trẻ em trên thế giới là bị đục thủy tinh thể do cái tình trạng là rubella bẩm sinh. You had a big outbreak here 10 years ago. Thì có một cái đợt bùng lên 10 năm trước ở Việt Nam. In Africa, they have outbreaks frequently. Thì ở châu Phi thì những cái đợt bùng phát nó nhiều lắm. So you have about family history. In the United States, number one cause of congenital cataracts is autosomal dominant mutation. So family history cataract. Thì thầy nói là hồi nãy chị có nói là mình sẽ hỏi về tiền căn gia đình đó, thì nói là cũng đúng. Tại vì ở Mỹ là cái nguyên nhân hàng đầu gây đục thủy tinh thể bẩm sinh đó là tình trạng di truyền trội nhiễm sắc thể thường đó. Does everybody know what this consanguinity? Có ai hiểu consanguinity là cái gì không ạ? Blood test. So consanguinity, the people know what it is? It's when relatives marry each other. Huyết thống. Yes. Dạ. A cousin marry a cousin. Thì Love marriage. thầy nói là cái tình trạng này xảy ra khi mà mình kết hôn trong gia đình đồng huyết thống. But you don't do that in Vietnam. No. Có làm gì ở Việt Nam không? What countries do they do it? Thì thường là những nước nào người ta hay gặp tình trạng đó. Minority. Yes, some minority groups in the Middle East, like in Saudi Arabia, Middle Eastern countries, it's part of their culture. Also in northern India, like Nepal, it's very common. So someday there might be doctors working on orbis somewhere else, and so it's important for them to know. Thầy nói là ở một số vùng, ví dụ như là vùng Trung Đông, một số nước Ả Rập hoặc là vùng phía Bắc Ấn Độ thì cái tình trạng kết hôn đồng huyết nó xảy ra khá là nhiều. Nó là một phần của truyền thống của người ta rồi. In the Middle East, Ở Trung Đông 40% up to 80% can be due to consanguinity. 80% of all pediatric cataracts are due to cousins married cousins. Thì có một nghiên cứu ở Ả Rập đó, thì Ả Rập Xê Út thì khoảng 80% cái nguyên nhân mà gây ra đục thủy tinh thể trẻ bẩm sinh đó là do cái kết hôn đồng huyết thống. Most common genetic problem with cataracts is Down syndrome. Một số cái tình trạng mà di truyền mà nó liên quan đến đục thủy tinh thể phổ biến đó là But there are other causes as well. Galactosemia is a problem with sugar metabolism. Thì galactosemia là một cái tình trạng rối loạn chuyển hóa galactose. In many Western countries, we screen for that with a test at newborns. Do you do any screening for genetic tests in Vietnam? No. Mình có làm cái test về những cái rối loạn chuyển hóa này khi mà We test for trẻ sơ sinh. G6PD. G6PD? Yes. Okay. So someday it's probably very rare. It's more common in Western countries, galactosemia. Cái tình trạng này nó rất khá là phổ biến ở những cái nước phương Tây. This last one, very uncommon, Sanger syndrome. Thì cái cuối cùng là hội chứng Sanger, nó khá là ít phổ biến. This is children who have congenital heart disease and cataracts. When they have general anesthesia, they go into heart failure and they can die. Thì cái tình trạng này nó làm cho trẻ em bị đục T3 cùng lúc với có những cái bất thường bẩm sinh về tim á. Thì khi mà những đứa trẻ này được gây mê thì có nguy cơ là nó sẽ bị suy tim và sẽ có biến chứng xảy ra trong phẫu thuật. Okay. So we talked about the causes. Thì thầy sẽ nói về những cái nguyên nhân. Thầy đã nói về những nguyên nhân rồi. When you evaluate a child with a cataract, you always want to try and examine them before you evaluate the people. Thì khi mà mình đánh giá một cái trẻ em mà đã mình nghĩ là đục T3 thì mình luôn phải đánh giá trước khi mình giáo giảng. Because does every cataract
in a child need to be removed? No. Do you need to do surgery on every child with a cataract? Thì mình không có cần phải phẫu thuật tất cả những cái ca đục thủy tinh thể. No, no. Mình có cần phẫu thuật tất cả không ạ? If you can see the fundus undilated with an indirect ophthalmoscope or the direct, and you can see good detail, the cataract probably does not need to be removed. Thì nếu mà mình có nếu mà không nhỏ giãn á, mà mình có thể nhìn thấy cái đồng tử hồng và mình thậm chí mình có thể thấy những chi tiết trên võng mạc đó bằng cái kính sau gián tiếp đó, thì mình có thể không cần phẫu thuật trên cái ca đó. You always have to examine both cataracts. Mình phải đánh giá mắt của cả ba và mẹ luôn. You have to look at what the cataract looks like. Thì mình phải nhìn vào cái hình thái của cái đục thủy tinh thể đó. What is PHPV? Có ai biết PHPV là cái gì không ạ? BFD. Persistent fetal vasculopathy. Good. Same thing. Thì đây là một cái cũng tình trạng với lại là tùng lương mạch máu phôi thai à. Thank you. It's a small eye. Thì những đứa trẻ này thường sẽ có mắt nhỏ. You can see the ciliary processes behind the cataract. Thì mình có thể thấy những cái tua nó kéo từ cái thể mi đằng sau cái thủy tinh thể. And you'll see blood vessels behind the lens. Mình có thể thấy một số mạch máu đằng sau cái thủy tinh thể. You can have a nuclear cataract, a lamellar cataract, a anterior polar cataract, a posterior cataract. Thì mình có thể thấy là có đục nhân hoặc là đục dạng lớp, hoặc là đục cực trước, đục cực sau, hoặc là đục toàn bộ. Each cataract looks different, and some are has more problems than others. So, there are many people who have anterior cataract. It's not a problem. So it depends on where the location is. So, what is the worst kind of cataract? Thì thầy nói là không phải tất cả những cái loại đục nó đều như nhau, thì có một số loại thì mình có thể là không cần phải phẫu thuật đó. Thì thầy nói là cái loại nào mà tệ nhất? Posterior. Posterior, good. Okay. What size? What size does it need to be before it causes problems? Thì cái Onion size. Kích cỡ bao nhiêu thì mình cần phải cân nhắc phẫu thuật ạ? Maybe 2 or 3 mm. 3 mm. Why? Why? Thì Because the pupil is about like that. Okay. If it's bigger than the pupil, there's no way for the light to get in. thì nếu mà nó lớn hơn ba, có nghĩa là lớn hơn cái đồng tử thì ánh sáng không thể vào được mắt hơn. A lot of babies have tiny little punctate cataract on the anterior capsule. Not a problem. Thì một số trẻ em nó bị cái đục ở cái cực trước đó, thì thường nó không phải là vấn đề. Here's one kind of cataract. Is that a problem? Cái này thì không phải là vấn đề lớn không ạ? Is this a problem? Yes. Yes, because it's posterior. Này đục co sau, đục You cực see sau. the blood vessels. So this will be a form of PFP. Thì mình sẽ thấy một số mạch máu thì có thể là trong cái tình trạng cục lông mạch máu phôi thai. There's also PFD. You see the lens is clear, but there's a membrane behind the lens. Thì đây là một cái có thể là tình trạng cục lông mạch máu phôi thai, thì mình sẽ thấy cái thủy thể và một cái màng sau cái thủy thể. If a patient's with PFD, you do take the lens out, take the membrane out, are they going to have good vision? Thì nếu mà bệnh nhân bị cục lông mạch máu phôi thai thì mình có thể lấy thủy thể ra và cố gắng lấy cái màng nó ra, thì thường cái đứa trẻ nó sẽ có thị lực tốt. No. No. Why? Because the fovea is pulled up. Because it can have a retina problem. That's right. Thì thật ra đứa trẻ nó không có thể có thị lực tốt được, tại vì những cái tơ dính nó đã kéo cái võng mạc rồi và kéo một màng điểm. You always have to look at the parents of the baby. Mình luôn luôn phải đánh giá tất cả ba người mẹ. This is a parent of a child. This is the cataract. Thì đây là ba mẹ của một đứa trẻ bị đục thủy tinh thể. And that's the red reflex. Đây là cánh hồng đồng tử rồi. So, what do they think is the vision for this cataract? Thì mình nghĩ là cái thị lực của cái ca này là bao nhiêu ạ? 2020. 10. 660? 2020, I think. Because it's only the peripheral, not the center. 20. 2020. He said 20. Yeah, it could be very good. So Yeah, yes, very it good. could be 612. So, if the parent has good vision, and this is what a cataract looks like, you probably don't need to do the surgery on the child.